Bởi vì thật ra mà nói hứng hay không đó là em đang làm những cái chuyện cá nhân thôi. Nhưng mà nếu mà em đi làm một cái công việc nó luôn luôn đòi hỏi mình phải có deadline, phải có sự hoàn thành, và nó đưa ra những yêu cầu cụ thể, thì mình sẽ không thể đặt vào cái chuyện là mình thích hay không, mà phải đơn giản là phụ thuộc vào cái yêu cầu của khách hàng là họ muốn cái gì, và mình phải dựa trên những cái yêu cầu đó. Và để luôn luôn có sức sáng tạo thì nó cần một cái quy trình. Đến bây giờ thật ra nghĩ lại thì em vẫn hơi đau đáu ở trong lòng về cái sự việc đã xảy ra cách đây khoảng 3 năm. Mình đã sai ở đâu và bây giờ mình phải làm sao? Và cuối cùng đến đỉnh điểm thì trong vòng 2 tuần lần lượt 10 bạn nộp đơn nghỉ hết. Chào mừng mọi người đến với chương trình Green Love 101. Đây là chương trình dành cho chủ đề yêu bản thân và phát triển tâm hồn. Ngày hôm nay thì Bình sẽ có một cái buổi trò chuyện khá là thân mật, giống như một cái sự tâm tình với một bạn. Và cái chủ đề của ngày hôm nay nó sẽ liên quan đến những cái công việc ở văn phòng mà có lẽ những ai đang đi làm sẽ khá là quan tâm. Ngày hôm nay Bình xin giới thiệu đến mọi người bạn Nguyễn Hữu Lộc, hiện đang là Social Community Manager ở Đại Việt Group. Và Bình sẽ dành cái phần giới thiệu bản thân chi tiết hơn cho bạn Lộc. Xin chào chị Bình, xin chào tất cả mọi người. Cái công việc của em thì đang quản lý một cái hệ thống truyền thông về du lịch của tập đoàn. Thì em xây dựng một cái cộng đồng về truyền thông trên mạng xã hội, gồm những cái website và các trang mạng xã hội như là Facebook, Instagram hoặc YouTube, để xây dựng một cái cộng đồng về du lịch càng lớn càng tốt. Công việc của em thì chủ yếu là làm về sáng tạo và content. Cái công việc của em như vậy thì em có thấy là mọi thứ xung quanh của mình, từ công việc cho đến môi trường làm việc, nó có tạo cho mình cái sự thuận lợi không? Nói về niềm vui thì em nghĩ là công việc nào nó cũng sẽ có những cái niềm vui riêng của nó. Thì em đang cảm thấy cái công việc hiện tại của em nó rất là phù hợp với lại tính cách của em. Làm về bên sáng tạo và tạo ra những cái content giá trị cho cộng đồng. Thì về ở cái công việc này á, em được tiếp xúc với lại các cái mạng xã hội và các công cụ về digital ấy, là những cái thứ mà đang là xương sống của ngành truyền thông. Thì em cảm thấy là mình học hỏi được rất là nhiều. Bên cạnh đó, nếu mình tận dụng tốt được cái thế mạnh về cộng đồng của mình, cái sức mạnh về cộng đồng, thì em nghĩ là mình cũng sẽ giúp ích được cho cộng đồng, cho xã hội rất là nhiều trong cái việc mình lan tỏa những cái thông điệp tích cực. Cũng như là bao công việc khác thì công việc của em cũng sẽ có những cái khó khăn, và cái công việc khó khăn của em nó lại đến từ con người là chủ yếu. Em không biết là có phải do đặc thù cái ngành hay không, khi mà các bạn làm content bây giờ thì các bạn lại là cái công việc nó đặc thù về sáng tạo quá ấy. Thì em thấy em sẽ làm việc với lại content creator mỗi ngày nè, copywriter, rồi designer, rồi video editor. Các bạn đều là những người làm việc về sáng tạo, và em cảm thấy mỗi bạn như là một cái artist vậy đó. Thì thành ra là cái đặc thù tuyển dụng của cái công việc này bên này nó cũng cần mỗi bạn đâu đó phải có cái khiếu một tí. Ngày xưa thì khi mà làm content á, thì các cái công ty họ hay đẩy cái công việc này qua các agency. Nhưng mà đến ngày nay thì khi mà mạng xã hội nó nở rộ lên rồi, thì tất cả các brand họ đều có thể tận dụng được cái lợi thế đó để mà họ có thể tương tác với lại khách hàng của họ mỗi ngày qua các cái trang mạng xã hội. Thì thành ra là cái nhu cầu về công việc làm content cũng tăng lên. Và khi mà họ khi mà các công ty tuyển content creator ấy, thì đa phần em thấy là cũng không có cái guideline rõ ràng về mặt tuyển dụng. Thành ra là và cũng không có một cái môi trường nào, trường đại học nào ấy có thể đào tạo chuyên biệt về làm content như vậy. Thì khi đó thì các bạn vô thì cũng đa phần các bạn cũng hơi bấp bênh trong những cái ngày đầu mà mình làm content như vậy. Chị nghĩ về cái phần sáng tạo thì nó hơi khó rồi. Bởi vì nó sẽ dựa vào cái sức sáng tạo riêng của mỗi người. Đúng. Nếu như mình được đào tạo bài bản thì điều đó rất là hay, nhưng nó vẫn là cái nền tảng thôi. Đúng rồi. Còn khi mà các bạn muốn phát triển trên cái nền tảng đó, các bạn phải có những cái tố chất riêng của mình. Đúng. Và sự tưởng tượng nữa. Sự tưởng tượng nó rất là cần thiết cho cái công việc sáng tạo. Cái mà chị thấy những cái khác biệt, tại vì chị cũng đã từng làm việc trong cái môi trường liên quan đến thiết kế. Thì nó cũng là một cái công việc sáng tạo. Đúng.
Thì cái mà chị nhìn thấy ở cái người Việt Nam mình và những cái người mà họ được huấn luyện và đào tạo bài bản ở nước ngoài á, thì họ đều có cái hệ thống trong cái việc sáng tạo. Việt Nam mình vẫn đang dựa vào cái cảm hứng. Người Việt mình cứ nghĩ rằng là để mà sáng tạo, để mà thiết kế, để mà tạo ra một cái nội dung mà liên quan đến sự sáng tạo, sức sáng tạo của mình, thì các bạn sẽ nói là em phải có hứng em mới làm được, đúng không? Nhưng đối với các cái công ty chuyên nghiệp mà chuyên làm những công chuyện về thiết kế và sáng tạo ở nước ngoài, thì họ có sẵn một cái quy trình để giúp cho mình không bị giới hạn ở cái chuyện là hứng hay không hứng. Bởi vì thật ra mà nói hứng hay không đó là em đang làm những cái chuyện cá nhân thôi. Nhưng mà nếu mà em đi làm một cái công việc nó luôn luôn đòi hỏi mình phải có deadline, phải có sự hoàn thành, và nó đưa ra những yêu cầu cụ thể, thì mình sẽ không thể đặt vào cái chuyện là mình thích hay không, mà phải đơn giản là phụ thuộc vào cái yêu cầu của khách hàng là họ muốn cái gì, và mình phải dựa trên những cái yêu cầu đó. Và để luôn luôn có sức sáng tạo thì nó cần một cái quy trình. Và cái quy trình đó nó sẽ liên quan đến việc là các bạn sẽ phải nghiên cứu, research, tìm thông tin ở trên mạng, tìm ở các nơi để các bạn tạo ra một cái bản, gọi là cái bản cảm hứng của mình dành cho cái công việc đó. Thì lúc đó các bạn dùng cái bản đó, các bạn tạo cảm hứng cho mình để các bạn có thể hoàn thành cái công việc theo đúng cái yêu cầu của nó. Chứ sẽ không thể nào nói là xin lỗi em chưa hứng, em không làm. Cái vấn đề mà chị nói cũng là những cái vấn đề mà em gặp phải ở trong team luôn. Thì các bạn làm việc thì các bạn cũng cứ hay cái câu đầu môi của mỗi bạn làm sáng tạo nói là tại sao các bạn không được làm theo cá tính của các bạn. Đó là cái vấn đề mà em rất là hay gặp phải khi mà em lead team. Thì nói là đúng là mỗi bạn sẽ có một cái cá tính riêng trong sáng tạo, nhưng mà cái cá tính đó nó phải được đặt vào guideline, nó phải được đặt vào những cái yêu cầu rất là cụ thể của nhãn hàng, của công việc của mình. Chứ nếu mà nói là cá tính là viết cái gì cũng được thì các bạn đang hiểu sai. Các bạn đang hiểu sai. Và khi mà các bạn không nhận thức được điều đó, cũng giống như là không có một cái môi trường nào đào tạo các bạn chuẩn chỉnh về cái việc đó trước đây ấy, thì các bạn lại nghĩ là mình đang o ép các bạn quá. Và nó sinh ra những cái vấn đề ở trong team rằng sếp khó quá, hay là mình đang o ép, mình đang buộc các bạn quá, đang bó buộc các bạn quá. Nhưng mà nếu mà các bạn không qua các cái đôi khi các bạn đó, một số bạn chưa có qua cái làm việc ở các cái marketing agency á chị, là những công ty chuyên về sáng tạo, thì các bạn không cảm nhận được, không biết được cái luồng công việc là buộc phải như vậy. Tuy là mình có sáng tạo nhưng mà sáng tạo dựa trên một cái brief yêu cầu. Thật ra nó phải là cái sự chuyên nghiệp. Tức là nếu như các bạn muốn cá tính thì các bạn làm sao phải dùng cái cá tính đó áp vào cái công việc của mình, phát huy cái cá tính đó để mà mình hoàn thành cái công việc của mình. Và đó chính là sự chuyên nghiệp. Chứ không có nghĩa là cá tính là tôi thích màu đen thì tôi sẽ làm cho khách hàng màu đen. Bởi vì tôi thích vậy. Mà không ai thay đổi tôi được thì cái đó là không đúng. Bởi vì cái yêu cầu của khách hàng người ta muốn màu đỏ mà giờ tôi bỏ vô đen thì khách hàng người ta bỏ mình thôi, chứ thật ra khách hàng sẽ có nhiều chọn lựa, đúng không? Cho nên là họ hoàn toàn có quyền quyết định là họ tiếp tục hay không tiếp tục với mình. Nhưng đối với mình thì mình phải làm sao đưa ra được cái sự chuyên nghiệp nhất, cái khả năng mà mình có thể thiết kế và sáng tạo tốt nhất, đưa ra những cái sản phẩm hoàn chỉnh nhất mà mình tự hào để mà mang đến cho họ. Có một cái tự nhiên chị nói thì chữ tự hào, chị nhớ đến một cái câu, đó là có một anh mà chị quen là cũng lead một cái team mà làm về những cái phần sáng tạo. Thì anh đó nói rằng là cứ mỗi một cái sản phẩm mà các bạn làm á, nếu như các bạn cảm thấy tự hào á thì các bạn hãy đưa cho anh duyệt. Còn các bạn cảm thấy không tự hào thì thôi các bạn cất đi. Đó thì tự nhiên chị nhớ những cái đó và chị nói đó chính là cái cách để giúp cho chúng ta hòa nhập cái bản thân của mình vào cái công việc của mình và tạo nên cái sự chuyên nghiệp và đưa ra những cái kết quả mà mình tự hào. Đó. Đôi khi các bạn trẻ thì bây giờ em không nói là em quá trưởng thành, nhưng mà các cái bạn hậu bối sau em á, thì lại đa phần cũng nhiều bạn không hiểu được cái điều đấy. Em nghĩ là do cái nhu cầu của thị trường bây giờ càng ngày càng tăng nhiều quá về các bạn làm content creator trong các công ty ấy. Thành ra là cái việc cầu đang nhiều nhưng mà cái nguồn cung chất lượng thì đang đúng lại rồi. không đủ. Hơi khó. Chị cũng hiểu là cái việc tuyển dụng của các cái nhân viên liên quan đến công việc sáng tạo là khá là khó. Khá là gọi là để đạt được cái chất lượng mà mình muốn thì không dễ để mà tìm được các bạn như thế.
Ví dụ như là làm em không rõ lắm, nhưng mà ví dụ như là về làm kế toán hoặc là về làm những cái công việc mà nó có quy trình hẳn hoi á, thì các bạn hoàn toàn có thể trau dồi những cái kinh nghiệm của Đơn mình giản hơn. qua năm tháng nó tốt hơn. Nhưng mà về công việc sáng tạo thì như mới nãy chị nói, thì ngoài cái mà về quy trình, ngoài cái về những cái kiến thức kinh nghiệm mình cần có, thì nó còn về những cái tố chất nữa cơ. Dạ, thành ra là về cái đặc thù công việc như vậy, nó cũng làm cho cái công việc tuyển dụng ở trong ngành sáng tạo nó cũng khá là nhiều khê đấy. Dạ. Nói tới chuyện tuyển dụng nhiều khê như vậy mà theo chị biết á, em tự nhận rằng là mình là có số lượng nhân viên nghỉ việc nhiều nhất thế giới. Số lượng nhân viên nghỉ việc nhiều nhất thế giới. Số lượng nhân viên nghỉ việc nhiều nhất thế giới. Không biết đúng không ta? Ai đồn vậy ta? Ai đồn mà đâu mà đúng quá vậy? Không biết kẻ gian nào. Trời, lên đây mình nên nói về những cái điều mà mình tự hào không ta, hay là mình nói về cái này không tự hào lắm? Không sao hết cưng. Thật ra cái mà em tự hào thì chị tin là tất cả những người xung quanh em cũng luôn tự hào về điều đó, bởi vì nó là những thành quả to lớn em đã đạt được. Nhưng mà nếu như mình có thể chia sẻ thêm về những cái khó khăn, những cái thách thức mà mình đã trải qua, thì chị nghĩ nó có thể gần gũi hơn với những người đang xem cái chương trình của chúng ta. Vậy là bây giờ em phải kể câu chuyện về tất cả nhân viên của em đã từng rời bỏ em sao? Chị thật ra là tin đồn là vậy thôi, còn chị không có biết. Bây giờ chị nghe em chia sẻ nha. Khoan, dừng khoảng là 2 giây Khoan, dừng khoảng là 2 giây để em nhớ lại cái cảm xúc của em lúc đó. Ok. Đến bây giờ thật ra nghĩ lại thì em vẫn hơi đau đáu ở trong lòng về cái sự việc đã xảy ra cách đây khoảng 3 năm. Thì khi đó là team em vẫn làm việc cùng với nhau trên cái dự án của em đang làm hiện tại, là cái dự án về xây dựng cộng đồng và du lịch. Thì đến một ngày thì sếp em có gọi em vào, thì sếp em có nói là kể từ nay tất cả mọi người không report cho sếp em nữa, mà mọi người bây giờ sẽ report cho em sẽ là người quản lý nguyên một cái dự án đó luôn. Thì ban đầu thì cái công việc của em chỉ là quản lý một phần thôi, một phần cũng nhỏ ở trong cái dự án thôi, và em làm các dự án khác, nhưng mà bây giờ em phải quản lý hết tất cả các phần ở trong cái dự án này. Thì em cũng cảm thấy hơi hoang mang nhẹ, em cũng hơi sốc nhẹ. Thì em cũng có nói với sếp em là liệu em có làm được không, khi mà trước đây thì em không lead ai hết. Sếp em cũng biết tính em là em chỉ thích làm việc một mình, và cái cá tính của em thì em cũng làm việc hiệu quả hơn khi em làm việc một mình. Mặc dù em làm việc về sáng tạo nha, nhưng mà khi em làm một mình thì em có những cái idea sáng tạo nó hiệu quả hơn. Và sau đó thì sếp lại có một cuộc họp với tất cả các bạn. Thì sếp cũng thông báo cái việc là em sẽ lead toàn bộ cái dự án này với các bạn. Thì các bạn em cũng không biết các bạn lúc đó như thế nào, nhưng mà cảm giác các bạn lúc đó cũng hơi im lặng là không biết chuyện gì sẽ xảy ra khi mà em là người lead. Thì đúng khi em là người lead thì em bắt đầu phải coi lại toàn bộ cái dự án, cái hệ thống này như thế nào. Trước đây khi mà sếp em lead thì sếp em quá nhiều việc, thành ra là có những cái thứ nhỏ nhỏ sếp em không sâu sát. Cái tính của em thì lại detail lắm, đi vào chi tiết những cái gì mà nó nhỏ nhỏ như lỗi chính tả, dấu câu này nọ, là em cũng cảm thấy không hài lòng về cái việc đó. Và em muốn đó đều là những cái kỹ năng phải căn bản của tất cả những bạn làm liên quan đến con chữ. Em không cho phép mấy bạn sai lệch khỏi những cái định hướng đấy. Và em bắt đầu em lên lại một cái guideline và một cái chiến lược riêng của mình. Sau khi em xem lại cái hệ thống thì em lên được cái kế hoạch đó để em cải tổ được cái hệ thống của mình. Coi cái nào mà nó chưa đủ thì bắt đầu em phải thêm thắt vô, cái nào mà nó dư thừa, cái nào mà nó lãng phí bắt đầu em phải gạt bỏ bớt đi. Thì đâu đó công việc của mấy bạn cũng có cái sự thay đổi một chút về mặt loại hình công việc, và những cái kỹ năng, những cái chất lượng các bạn phải input vào đó nó cũng nhiều hơn, thời gian nó cũng nhiều hơn. Và từ đó là mấy bạn cảm thấy hơi khác rồi. Ngày qua ngày, một thời gian á,
thì mấy bạn lại cảm thấy là em khó quá. Tại sao cũng một cái công việc đó, trước đây làm việc với lại sếp tổng của em thì các bạn không phải làm quá nhiều như vậy, nhưng tại sao cái tiêu chuẩn của em đặt ra nó lại cao như vậy? Liệu nó có cần thiết hay không? Và cũng không biết là liệu nó có đúng hay không. Em có thể em chia sẻ thêm là khi mà em được chuyển giao nguyên một cái hệ thống này về mình thì nó đi theo đồng thời với lại một cái KPI rất là cao hơn khá là nhiều so với lại cái cách em làm trước đó, với lại cái mục tiêu của cả team trước đó, mà trong một cái thời gian ngắn nữa. Thành ra là hai cái tầng áp lực như vậy nó khiến cho cái cách làm việc của em lúc đó, em không thể nào mà cho các bạn quá nhiều cơ hội, quá nhiều thời gian và nhân nhượng cho các bạn, mà em muốn các bạn phải gọi là cố gắng adapt thật là nhanh. Em cũng aware trước với các bạn là tất cả những cái này đều là những cái kinh nghiệm và những cái kiến thức của em, thì rõ ràng là mấy bạn làm mấy bạn thấy nó hiệu quả và nó cũng không sai lệch đi đâu được. Nhưng mấy bạn vẫn không phục. Sau đó mấy bạn không phục và xuất hiện những cái tình trạng như là tụm 5 tụm 7. Trước đây thì tụi em trên mạng xã hội tụi em bắt đầu là đi chơi với nhau hay tag tên nhau các thứ, thì bây giờ em không thấy điều đó nữa. Trong cái group chat chung nó cũng càng ngày càng thưa dần những cái câu chuyện bên ngoài công việc và xuất hiện những cái câu đá xoáy về công việc. Ở trên trang cá nhân của mấy bạn. Và có thể mấy bạn nói về em, cũng có thể mấy bạn không nói về em, nhưng em cũng hơi nhột. Thấy giống mình quá hả? Thế là có thể là mấy bạn đang nói về mình. Thì trước đây em chưa bao giờ em lead một cái team đông như vậy, cả 10 người, cả hơn 10 người ấy. Mà có cả 1-2 người lớn tuổi hơn em. Và đa phần thì các bạn nhỏ tuổi hơn em. Thì em cũng cảm thấy hơi hoang mang về cái việc đó. Bắt đầu em tự hỏi là mình đã sai ở đâu và bây giờ mình phải làm sao. Em cũng có nói chuyện với sếp em về cái vấn đề đó, và sếp em cũng có nói em về cái việc mà em cần phải cải thiện về cái cách em feedback, hoặc là cái cách em đưa ra guideline thống nhất với các bạn như thế nào cho nó rõ ràng. Em cũng đã làm những điều đó, thậm chí em làm còn nhiều hơn như vậy. Em tự cảm thấy mình làm nhiều hơn như vậy khi mà những cái kỹ năng cần có ở trong cái ngành sáng tạo mấy bạn chưa có thì em cũng củng cố cho mấy bạn luôn. Và đó là những cái điều mà trước đây, những cái bậc tiền bối trước đây của em chẳng ai chia sẻ với em hết. Cái giai đoạn stress đó em cực kỳ stress, cái giai đoạn đó em rất là stress. Và cuối cùng đến đỉnh điểm thì trong vòng 2 tuần lần lượt 10 bạn nộp đơn nghỉ hết. Và cái điều đó em cảm thấy cực kỳ sốc. Bạn đầu tiên nộp đơn nghỉ rồi thì sếp chỉ nói là bạn đó nộp đơn nghỉ rồi đó, và không nói câu nào nữa hết. Cái điều đó làm cho em có một cái khoảng lặng ở trong lòng. Càng stress hơn nữa đúng không? Đúng rồi, và em Không cứ càng tự hỏi. Xong rồi hôm sau lại thêm một bạn nữa, thì khi mà các bạn đồng loạt nghỉ như vậy em không dám lên công ty ngày hôm sau. Đến cái người cuối cùng rời đi rồi em không dám lên công ty ngày hôm sau luôn. Bởi vì khi mà các bạn rời đi như vậy thì trong 2 tuần như vậy công ty vẫn đang proceed cái việc mà tuyển những bạn nhân viên mới. Thì khi mà nếu mà em lên ngồi trong cái team đó thì gần như là em đang ngồi một mình giữa những cái máy tính khác. Thành ra em rất sợ. Nhưng mà đến hôm sau thì khi mà sếp em nói là thôi cứ lên làm việc đi, và sếp em nói là anh đã duyệt đơn cho tất cả các bạn cùng nghỉ rồi. Anh để cho các bạn đi hết và anh cho em quyền tuyển lại hơn 10 bạn mới vô. Những bạn đó thật sự là những bạn của em, những người của em ngay từ đầu. Thì cái việc mà stress đó sau này em ngẫm lại thì em cũng thấy buồn về bản thân, vì mình đã không có được nhiều những cái bản năng sẵn có trong cái việc mà mình phải giao tiếp hoặc như thế nào đó hòa nhã hơn đó. Và thật ra thì vào cái thời điểm đó, nếu mà khách quan mà nói thì em đang bắt đầu một cái vai trò khá là nặng từ một cái vị trí trước đó không có kinh nghiệm. Thì chắc chắn mình sẽ không tránh được những cái sai, những cái mà mình chưa có làm đúng, hoặc là bởi vì như chị nói, cái phần mà mỗi cái vai trò của cái người quản lý thì cần được trang bị rất là nhiều điều để mà mình có thể làm sao để cho cái team nó đi chung với mình. Nó là một cái đội ngũ
cùng hòa nhịp với mình. Ừ. Bởi vì em sẽ không thể đi một mình, Dạ. và các bạn cũng không thể đi một mình. Dạ. Thì cái quan trọng là làm sao mình có thể làm được những điều đó. Nhưng có lẽ là trong thời gian đầu mình mới, thì những cái trải nghiệm này nó cũng chính là những cái bài học cho em để giúp cho em đi đến ngày hôm nay. Mà chị Dạ. tin rằng là ngày hôm nay chắc chắn em đã trưởng thành hơn rất nhiều Dạ, từ cái đúng, kinh đúng. nghiệm đó, đúng không? Dạ, dạ. Thì em ngẫm lại em cũng thấy là cái đợt đó mình stress về những cái thứ mà mình không thể nào mà mình thay đổi được. Cái tình thế như vậy nó đã rất khó là thay đổi đối với em. Và khi mà tuyển các bạn mới vào ấy thì các bạn tuy nhỏ và cũng có thể là non kinh nghiệm hơn, nhưng mà các bạn rất là nghe lời và đồng tâm hiệp lực với em. Khi đó thì cả sếp em cũng thấy là mọi thứ nó đều grow lên, cái hệ thống của em nó grow lên rất là nhanh và kết quả thấy cũng rất là rõ nét. Và kể cả cái hệ thống của em so với thị trường cũng rất là cá tính, có nghĩa là có một cái màu sắc cá tính rất là riêng so với những cái hệ thống lớn hiện tại. Và sau này thì em cũng có nghe phong thanh lại là các bạn nhân viên cũ ấy, các bạn đồng nghiệp cũ của em qua bên công ty mới thì cũng không mấy thuận lợi. Thì có một bạn cũng gọi điện cho em và bạn đó khóc. Bạn đó nói là trong cái tình thế lúc đó á, bạn đó nói là bạn đó đã không muốn cư xử với em như vậy, bởi vì bạn đó cũng nhận ra được cái trách nhiệm của bạn và cái trọng trách của em, của cá nhân em. Nhưng mà bởi vì trong cái tình thế lúc đó chính bạn cũng cảm thấy cái flow công việc á, nó bị thay đổi nhiều quá và bạn cũng đang phải gánh cái đó nhiều quá, cộng với những cái tác động của những cái bạn xung quanh làm cho công ty gần như là bị chia bè chia phái. Đó thì em cũng chỉ nghĩ đơn giản là bản thân cá nhân em cũng từng ở trong cái trường hợp như mấy bạn. Rõ ràng em cũng phải chịu những cái áp lực từ công việc, từ sếp trên của mình, và những cái gì mà em không thuyết phục được sếp mình thì em buộc phải làm theo sếp mình. Cái việc đó em cảm thấy ngay từ những ngày đầu đi làm thì em cảm thấy điều đó rất là bình thường. Thì em cũng nhận ra được như vậy. Nhưng mà mấy bạn lại không chọn cách như vậy, không chọn cách đồng tâm, hoặc là không chọn cách ngồi lại với em để mà có thể giải quyết được tất cả những cái khúc mắc đó, mặc dù em đã cố gắng mở lòng với mấy bạn. Cái mà chị nhìn thấy thì có lẽ là một cái sự tương đồng ở trong cái cách hành xử của rất là nhiều người đi làm á. Dạ. Đó là họ không đối diện với cái vấn đề của họ. Họ chọn cái cách là thay đổi môi trường, thay đổi con người, nhưng bản thân của họ không thay đổi. Thì như vậy thì em có giải quyết được vấn đề thực sự hay không? Chị không nghĩ đó là cái cách giải quyết đâu. Giống như em nói, có thể là khi các bạn đi qua một cái môi trường khác, gặp những cái người leader khác, các bạn sẽ gặp lại những cái tình huống tương tự. Bởi vì sao? Khi chúng ta không tôn trọng cái bản thân mình, không tôn trọng cái tiếng nói của mình, không tôn trọng cái ý kiến của mình, thì mình sẽ không nói lên nè, mình không có đưa nó ra nè. Và đó chính là một cái bằng chứng của cái việc làm bạn không yêu bản thân đó. Bởi vì sao? Mình không tôn trọng mình mà, mình không có tin mình mà. Bản thân mình không tin thì làm sao? Thì khi đó các bạn sẽ gọi là nhức đầu quá thôi, kệ nó đi. Và các bạn chọn cái cách là các bạn sẽ chuyển sang thay đổi những cái thứ xung quanh để cho các bạn cảm thấy tốt hơn. Chứ các bạn sẽ không nghĩ rằng là cái vấn đề nó nên đi từ trong ra, đi từ bản thân mình ra. Là các bạn nên chia sẻ những cái suy nghĩ trong đầu của mình, chia sẻ những cái cảm xúc của mình khi mình cảm thấy những cái công việc đưa đến mà mình chưa hài lòng. Thì các bạn nên chia sẻ với em. Kể cả những việc các bạn không đồng ý với em, các bạn không hài lòng với em, thì cũng nên là cái để cho cơ hội để cho cả hai cùng ngồi xuống, trao đổi và hiểu lẫn nhau. Đó là cái cách mà chị nghĩ sẽ giúp giải tỏa được khá là nhiều cái bức xúc của mình. Và thật ra nó không nhất thiết ở trong công việc, ở trong công sở, trong văn phòng, mà nó nên là tất cả các nơi luôn. Ở nhà, ở đâu cũng vậy hết. Mình nên chia sẻ những cái suy nghĩ của mình nên tôn trọng những cảm xúc của mình để mình có thể nói lên về cái vấn đề đó một cách ôn hòa,
cùng chia sẻ với nhau. Không có nghĩa là mình cần phải nhảy ra mình tranh cãi. Dạ. Nhưng mà khi mà các bạn chọn một cái cách là các bạn trốn tránh như vậy thì rõ ràng là các bạn sẽ mất rất là nhiều thời gian để có thể phát triển cái bản thân của mình. Dạ. Bởi vì đối với chị, cái môi trường mà giúp cho chúng ta có thể phát triển mạnh nhất đó chính là cái môi trường khó khăn nhất. Dạ. Thì những cái điều kiện không thuận lợi, những cái giao tiếp nó không như ý, nó chính là những cái cơ hội để giúp cho mình học hỏi thêm. Và nếu như mình nhìn tất cả mọi việc diễn ra trong cái cuộc sống của mình á, đó là những cái bài học á, để cho mình học và mình tiến bộ hơn, thì chị nghĩ mọi thứ nó sẽ nhẹ nhàng hơn rất là nhiều. Em có nghĩ rằng em học được nhiều thứ từ cái kinh nghiệm của mình không? Có chứ. Em cũng nhìn nhận được rất là nhiều vấn đề. Thì ngày trước đó trong cái giai đoạn đó thì em tự hoài nghi về bản thân mình nhiều lắm. Em tự trách bản thân mình nhiều lắm. Nhưng sau này thì em mọi thứ nó diễn ra suôn sẻ hơn, nó được cải thiện như cái mà mình mong muốn ấy, thì em lại thấy là mình đã không tội lỗi như bản thân mình nghĩ. Thật ra chị hiểu cái việc là khi mà một cái việc nó xảy ra với mình, nó tác động quá lớn như vậy thì không có dễ để quên. 3 năm thì nó cũng không phải là thời gian quá dài. Nhưng nếu như em vẫn giữ nó trong lòng và coi đó là cái điều làm cho mình cứ cảm thấy có lỗi, là tại sao ngày đó mình không làm cái chuyện đó, cộng với bây giờ nó chứ bây giờ mình làm được cái này mà hồi đó tại sao mình không biết làm cái đó, để cho nó đừng có bị như vậy, tức ghê, tại sao hồi đó mình không biết những cái này. Thì em đang vẫn cứ tiếc nuối cái quá khứ đó. Em vẫn cứ quay lại cái quá khứ để mà em giày vò cái suy nghĩ của mình, cái bản thân của mình. Thì đó là một cái điều mà rõ ràng không giúp ích gì được cho em cả. Miễn là em đã học hết được những bài học thời điểm lúc đó xong thì em nên đóng cái cánh cửa đó lại và đi tiếp. Và mình sẽ phải chấp nhận là đã có thời gian mình đã làm những việc như thế. Đã có thời gian những cái ấn tượng không hay xảy ra với mình vì những cái sự kiện như thế. Mình chấp nhận đối với bản thân mình là nó đã xảy ra. Tại vì khi mà em cứ nuối tiếc á, nó giống như cái chuyện là em không chấp nhận là nó đã xảy ra. Mà em chỉ đang coi như là phải chi tôi quay lại, tôi sửa lại cái chuyện này được không? Cho tôi đi lên cái cỗ máy thời gian đi, cho tôi quay lại đây để tôi đổi lại cái chuyện này có được hay không? Tức là em vẫn nuối tiếc. Và ở trong lòng của mình em vẫn luôn day dứt, dằn vặt. Và đó chính là những cái cảm xúc mà mình không có yêu bản thân. Chị cho em hỏi là không biết là sợ thất bại có phải là một cảm xúc mà không yêu bản thân không? Cũng có thể vì cái sợ thất bại đó mà trong cái lúc đó thì nó không phải là đến khi mà đến cuối cái kết quả thì em mới thấy được đâu, mà là trong cái quá trình đó thì cũng có thể là những cái nỗi sợ của mình nó cũng đã làm cho cái suy nghĩ của em nó không được tích cực, và nó dẫn đến những cái giải pháp cho dù hướng có vẻ như là hướng đến cái sự tích cực đấy, nhưng mà nó cũng chưa hoàn toàn là phù hợp với lại cái tình cảnh lúc đó. Và cái đó nó cũng đóng góp một phần vô trong cái hệ lụy sau này. Em nghĩ là em cũng nên nhận một phần cái trách nhiệm về bản thân khi mà nó xảy ra cái hệ lụy như vậy. Còn rõ ràng sau này á, mới nãy chị có nói một cái từ là chấp nhận, thì cái từ đó mãi sau này em cảm nhận được nha. Có nghĩa là em chấp nhận được là bản thân mình đang sợ một cái gì đó, hoặc là chấp nhận bản thân mình sẽ có thể bị thất bại ở cái điểm này. Và em khoan nhượng với lại bản thân mình, dung thứ cho bản thân mình hơn một chút xíu nữa. Thì em cảm thấy là lúc đó thì em không phải là em sẽ phó mặc mọi thứ, nó trôi về đâu thì trôi, nhưng mà em có được một cái tâm trạng thoải mái nhất để em làm các cái công việc của mình, và cái đầu óc sáng suốt, bình tĩnh nhất để mà giải quyết được những cái vấn đề hoặc là những cái hệ lụy phát sinh đó. Thì em thấy là có phải cái đó là một dạng của tình yêu bản thân không? Chị nghĩ em đang đến gần hơn, tức là những cái suy nghĩ của em đã đi đến gần hơn được với cái việc là
mình nên tôn trọng bản thân mình. Dạ. Mình nên yêu cái bản thân mình hơn và tôn trọng những giá trị mà mình đang tạo ra. Dạ, dạ. Bởi vì như những cái nỗi sợ mà nó có thể xảy ra đó, nó sẽ dắt mình đến những cái hành vi tương ứng với cái nỗi sợ. Dạ. Như cái mà em đang nói đó, là trước đó em vì có thể em sợ cái này, em sợ cái kia, cho nên những cái quyết định của em, những cái hành động của em nó có thể chưa phù hợp. Dạ. Nhưng nếu như những cái hành động của em mà nó xuất phát từ cái compassion, từ cái lòng yêu thương, nó sẽ dẫn dắt em làm những cái việc Yêu thương chính mình. yêu thương chính mình và yêu thương những người xung quanh. Dạ. Bởi vì khi em có yêu được bản thân em rồi thì em mới biết cách yêu những cái người xung quanh. Dạ. Sẽ có những người ta có luôn cái compassion ngay từ đầu, Dạ. nhưng đối với những cái vấn đề khó khăn gặp phải trong cái cuộc sống của mình á, cái phản ứng đầu tiên của mình là trời ơi, ghét mà. Tôi ghét quá đi, làm sao tôi thương người ta được. Tức á. Tức lắm á. Thì cái chữ compassion để mà mình áp dụng ngay liền á, nó sẽ khó cho cách nghĩ của mình. Mình không có xoay chuyển được kịp. Nhưng nếu mà từ cái chuyện mà em đang ghét một cái gì đó, em chuyển sang cái là tội nghiệp nó quá vậy, thấy tội nó quá à. Thì sau cái bước tội đó em đến cái bước tiếp theo là nó chứ thấy thương nó quá. Thương. Dạ. Mà cái thương đó nó vẫn còn nhỏ nhỏ. Thì bởi vì mình vẫn còn đang chưa có xong hết cái tức của mình mà. Dạ. Nhưng từ từ khi em tăng được cái tình thương của em lên rồi á, thì em sẽ quên luôn là mình có cái tức. Dạ. Bởi vì nó đi rồi, nó đã đi rồi. Tất cả những cái tình yêu thương nó sẽ giúp giải tỏa được những cái cảm xúc gọi là không tích cực của mình. Dạ. Cho nên cái tình yêu thương chính là cái giúp cho chúng ta có thể giải quyết được rất là nhiều cái xung đột, những cái mâu thuẫn. Mà nó phải thực tâm nha, nó phải đi từ trong ra. Chính vì vậy chị mới nói là nếu mình đi từ cái chuyện là thấy tội nghiệp nó, rồi bắt đầu mình cảm thấy thương nó, thì nó sẽ thật. Từ trong cảm xúc của mình đi ra. Giống như lúc nãy khi em hỏi chị sợ thất bại có phải là không yêu bản thân hay không, cái chữ sợ thất bại nó khá là chung chung. Nhưng khi em dùng cái câu đó thì biết đâu cái nỗi sợ sâu xa của em nó là một cái chuyện khác nữa. Dạ, dạ, dạ. Chứ không có nhất thiết phải là thất bại một cách đơn giản như vậy. Dạ, dạ. Mà nó liên quan đến sự tự tin, liên đúng. quan đến khả năng, Tự tôn. Đúng rồi, liên quan đến cái lòng tự hào, liên quan đến tất cả những gì thuộc về mình. Cái nỗi sợ đó nó lớn hơn cái chuyện sợ thất bại nhiều. Thì chị nghĩ cái mà mình cần để ý tập trung để mà mình có thể yêu được bản thân của mình, đó chính là những cảm xúc của mình. Mình quan tâm đến nó. Và khi chúng ta quan tâm đến những cảm xúc không tích cực, chúng ta cũng nên quan tâm đến những cảm xúc tích cực. Dạ. Tại vì sẽ có những lúc mình cảm thấy vui nhưng mình không nói. Mình chỉ nghĩ trong lòng này vui á, này thích á, nhưng mà tới đó thôi, không nói thêm. Hồi nhỏ ha, chị luôn luôn muốn được đi du lịch. Cái năm chị còn đi học, những cái năm cấp 2, cấp 3, chị thích được đi du lịch lắm. Mà cái thời đó đi du lịch khó lắm mà. Dạ, đúng. Nhưng mà mơ hoài suốt ngày cứ thích được đi du lịch lắm. Thì mơ ước. Đến một cái lúc mình được đi. Tất nhiên là một cái giai đoạn cũng khá dài. Thì đến lúc mà chị đi du lịch và chị đặt chân đến cái nước ngoài của chị rồi đó, thì giống như tự nhiên cái chị đứng đó mà chị không có cảm xúc gì hết. Sao vậy chị? Lúc đó chị không biết là tại sao mình đến được cái nơi mình muốn rồi mà tại sao mình không có cảm xúc gì vậy. Nhưng mà tất nhiên chị vẫn vui chơi, vẫn đi làm tất cả những chuyện cần thiết mà trong một chuyến đi cần có. Dạ. Nhưng cái cảm xúc của chị nó không háo hức, không có rạo rực, cũng chẳng có cảm thấy trời đã quá. Không có. Dạ. Thì khi mà chị bắt đầu đi được rồi thì chị đi khá là nhiều. Chị đến rất là nhiều nước. Và cái việc đó xảy ra khá là liên tục hàng năm. Và cảm xúc đó nó vẫn cứ như vậy. Cho đến một cái giai đoạn chị bắt đầu mở cái business của chị. Và chị không đi được nữa. Bởi vì chị đang phải lo tất cả, tập trung vào tất cả những cái công việc mà mình sẽ phải set up tất cả mọi thứ. Thì chị không có thời gian để đi nữa. Và tất nhiên chi phí của mình lúc đó mình cũng phải dồn vào cho cái công việc của mình hơn là cho cái việc đi chơi. Sau đó một số năm chị mới có thể đi lại. Thì lúc đó chị mới thấy rằng là ôi,
tự nhiên bây giờ cái cảm xúc của mình nó cảm thấy rất là đã hơn so với trước đây rất nhiều. Thì chị mới hiểu rằng là trước đó cái cơ hội nó đến với mình, mặc dù mình đã mong chờ đó, nhưng mà nhiều khi chờ lâu quá rồi á, đến lúc nó xảy ra á, thì mình nghĩ là đến lúc nó phải xảy ra thì nó phải xảy ra như thế thôi. Và mình coi như đó là chuyện hiển nhiên nó phải xảy ra thôi. Nhưng khi mà mình không được làm cái việc đó một thời gian, đến khi mình được đi chơi lại và mình cảm thấy ôi mừng quá được đi rồi, thì lúc đó mình mới trân quý những cái trải nghiệm mình đã có từ các cái chuyến đi của mình. Và lúc đó chị mới nhận ra này là những cái chuyến đi trước đó của chị không thật sự tập trung vào cái cảm xúc tích cực của mình. Chỉ khi chị bắt đầu trân quý những cái cảm xúc đó rồi thì chị mới bắt đầu thấy rằng là bây giờ mình được đi, mình cảm thấy may mắn, mình rất là biết ơn cái cơ hội mà nó lại đến với mình. Trong khi trước đây mình nghĩ nó là hiển nhiên như thế. Thì khi đó chị mới bắt đầu tập trung vào những cái cảm xúc mà nó làm cho mình vui. Và càng về sau chị càng thấy rằng là khi mình tập trung vào những cảm xúc vui của mình á, nó thực sự nó lan tỏa, nó nở rộng ra và nó đi hết, nó chạy hết từ đầu đến chân của mình. Và cái sự vui sướng đó mình cảm thấy rất trọn vẹn. Người khác cũng cảm được luôn. Chị hy vọng là như thế. Bởi vì khi mình tươi tắn, khi mà em vui, tất cả mọi thứ nó sẽ thể hiện trên cái gương mặt, cái ánh mắt, cái nhìn của em. Em cũng có một vài người bạn em cảm nhận được cái điều đó. Có nghĩa là em sẽ không bao giờ có thể buồn hay bực tức hay nói những cái điều bực tức khi bên cạnh nó. Và ở bên cạnh nó thì em chỉ có thể tìm thấy được cái niềm vui hoặc là cái sự giải tỏa thôi. Em thấy em cũng cảm được cái niềm vui và cái sự tích cực của những cái bạn đó luôn. Và khi đó thì em nhận ra được là đúng là cái sự tích cực nó có thể lan tỏa được. Nhân đây thì em cũng hỏi chị là về cá nhân chị thấy á, cái cách nhìn của chị về những cái bạn mà đã từng nghỉ việc như vậy, trong cái tình cảnh mà như em đã kể như vậy thì thấy là các bạn đã thật sự trân trọng cái cảm xúc của mấy bạn chưa? Và nếu có một lời khuyên nào đó cho mấy bạn, các bạn trẻ như em luôn, thì chị sẽ nghĩ như thế nào? Thật ra cái mà chị nhìn thấy, chị sẽ không bàn sâu về cái chuyện là cái chi tiết nó xảy ra như thế nào, cũng như là cái tình huống đó nó cụ thể nó ra làm sao. Nhưng mà khi mà cái cách mà các bạn chọn để mà các bạn quyết định nghỉ việc mà không có cái gọi là chịu đối diện và có cái trao đổi, cái trò chuyện để mà mình tìm hiểu cái vấn đề của mình, thì rõ ràng các bạn đang hành xử với cái sự cảm tính. Là cái người châu Á mình á, là thường hay thích sử dụng cảm xúc trong công việc. Mà khi các bạn đã sử dụng cảm xúc trong công việc thì rõ ràng cái phán đoán của các bạn nó sẽ không còn chính xác nữa. Cho nên cái việc là các bạn nên tách bạch giữa cái cảm xúc của mình và cái công việc hiện tại nó đang đòi hỏi mình làm những cái gì là cái điều rất quan trọng và cần thiết khi chúng ta đi làm. Bởi vì nếu như em thích hay không thích một người mà em để cái cảm xúc đó nó ảnh hưởng đến công việc của mình thì em sẽ không giải quyết được gì hết á. Đúng. Mà nên chăng là mình yêu ghét một người để qua một bên, rồi bây giờ công việc của mình nó đang đòi hỏi mình làm cái gì đây? Cái yêu cầu của nó đang cần là cái gì đây? Và mình sẽ phải đáp ứng những cái gì để cái công việc này nó ra cái hiệu quả mình muốn. Và tất cả mọi người nếu như ai cũng dùng cái tâm trí đó để cùng làm việc với nhau thì chị tin chắc là cái hiệu quả công việc lúc nào cũng tốt cả. Và sau đó khi mà mình ra ngoài, nếu như mình yêu quý cái người đó thì mình vỗ vai và mình rủ người ta đi ăn đi uống là cái chuyện rất là bình thường. Nếu như mình không cảm thấy thích cái người đó thì thôi mình cũng không nhất thiết làm những điều như vậy. Đúng không? Bởi vì mình vẫn tôn trọng những cảm xúc cá nhân của mình. Là mình cảm thấy tôi không thể nào thân thiết hơn với cái người này được. Thì tôi sẽ dừng ở cái mức là đồng nghiệp và người quen biết, đơn giản vậy thôi. Cũng không sao cả. Và một lúc nào đó nếu mình có tiến triển hơn thì điều đó rất là tốt. Nhưng nó không tiến triển hơn thì không sao hết. Cuộc sống nó là như vậy. Em không thể làm thân với tất cả mọi người trên cái cuộc đời này được. Đúng không? Và nếu như mình làm hài lòng tất cả mọi người trên cái cuộc đời này thì đó chính là sự thất bại. Bởi vì mình sẽ không làm được. Sau này khi mà em cái khoảng thời gian sau này nè, khi mà em cũng biết được là mình không thể nào mà cái cá tính của mình nó có thể hòa hợp được với tất cả mọi người, và mình cũng không thể nào mình thích được tất cả mọi người,
thì em cũng suy nghĩ rằng em chấp nhận bản thân em là em đang không thích người đó. Và khi mà em chấp nhận cái điều đó thì em tách bạch được cái cảm xúc của mình với lại cái trách nhiệm của mình ở trong công việc, để mà em có cái cách hành xử với người đó thật đúng. Đó, thì cái quan điểm của em vẫn là làm sao mà có thể kết nối được trong công việc và lịch sự tôn trọng lẫn nhau. Thật ra nếu như em trau dồi cái compassion của mình, cái lòng yêu thương của mình á, thì em sẽ thấy là mọi người cũng sẽ bắt đầu mở lòng ra với mình. Dạ, dạ. Hãy đi từ phía trong của mình ra trước. Hãy thay đổi từ bên trong của mình ra trước khi mình mong đợi những cái sự việc xung quanh nó thay đổi và nó đến với mình. Thì mình nên là cái người cần phải thay đổi trước. Một môi trường lành mạnh là một cái nơi rất cần thiết cho tất cả chúng ta. Bởi vì hầu hết thời gian của mình chúng ta đều sử dụng tại văn phòng, tại công sở, tại nơi chúng ta làm việc. Và như vậy hãy cho những cái người đồng nghiệp của mình những cái tình yêu thương. Hãy cho đi, để biết đâu chúng ta lại nhận lại những cái tình cảm tốt đẹp nhất từ chính họ. Chính tình yêu thương của bạn chiếu sáng thế giới này. Hãy tỏa sáng. Chân thành cảm ơn sự quan tâm chú ý lắng nghe của tất cả mọi người đến với chương trình Green Love 101. Hãy đăng ký và nhấn quả chuông và chia sẻ tất cả các video clip của chương trình đến với những người xung quanh giúp Bình nha. Green Love 101 là chương trình dành cho chủ đề yêu bản thân và phát triển tâm hồn. Xin chào và hẹn gặp lại. Xin chào. Em gồng dữ lắm đó chị. Có không? Em ngồi em gồng rất là mệt trong cái việc mà em phải ngồi trong một cái tư thế nào đó. Chứ trong công ty của em là em ngồi bất cứ một cái tư thế nào mà em có thể thoải mái được. Cho nên là có thể lên hình chị để thấy em hơi nhoi, hơi đơ đó.